Tất cả chúng ta đều có khả năng thành Phật. Còn bên đạo bạn chúng ta là không có thành được đâu đó. Quý vị có tu đi nữa cũng chỉ là con chiên thôi, không có thành Chúa được đâu. Còn bên đạo Phật là tu sẽ thành Phật. Đúng không Phật tử? Đúng không? Nhớ nghe, ở đây là mình làm chủ không chịu, qua kia làm con chiên. Ở đây thành Phật không chịu, ở kia buồn buồn nó bỏ vô chảo nó chiên. Thì con chiên mà. Trong cái video này tôi sẽ cùng với anh chị em chúng ta bóc tách ra cái ý nghĩa và giá trị của hình ảnh con chiên và người chăn mà chính Chúa Giêsu Ngài đã dùng để minh họa cho chính Ngài và những người đặt niềm tin nơi Ngài. Ở nơi con chiên nó có 3 cái đặc điểm rất là quan trọng mà Chúa Giêsu muốn truyền tải đối với những người đặt niềm tin nơi Chúa. Cái đặc điểm thứ nhất của con chiên, nó là con vật rất là khờ khạo. Nó không có sự khôn ngoan đâu anh chị em. Nó rất là khờ khạo, nó rất là dễ bị dẫn dụ, dễ bị lừa gạt. Đó là một cái đặc điểm thứ nhất. Cái đặc điểm thứ hai của con chiên, nó không có khả năng tự bảo vệ chính mình. Chúng ta để ý trong tất cả một con vật ở trên đất này mà Chúa Ngài tạo dựng nên đó, thì mỗi con đều có một cái khả năng đặc biệt nào đó để tự phòng vệ, bảo vệ cho chính mình. Nhưng mà riêng con chiên đó thì ngoài trừ cái bộ lông ra thì nó không có một cái chức năng nào, một cái khả năng đặc biệt nào để có thể bảo vệ chính mình cả. Đó là cái đặc điểm thứ hai. Cái đặc điểm thứ ba của con chiên đó là nó không có khả năng tự định hướng cái lối đi cho nó. Chỉ cần một con chiên đi trước, nó lao xuống vực thẳm, thì tất cả những con chiên theo sau nó cũng sẽ theo con chiên đó và lao xuống vực thẳm. Đây dường như là ba cái đặc điểm nó hơi gọi là tiêu cực đối với con chiên. Và chính Chúa Giêsu Ngài dùng hình ảnh con chiên đó để Ngài nói với con người nói chung và nói với những người đặt niềm tin nơi Ngài nói riêng, để Ngài chuyển tải hai lẽ thật rất là quan trọng. Thứ nhất, mỗi chúng ta cần phải nhận thức được chính mình, sự giới hạn, sự yếu đuối, khả năng của chính mình. Thật sự ra con người chúng ta không khôn ngoan đâu, không khôn ngoan theo cái định nghĩa từ khôn ngoan mà Chúa định nghĩa đâu. Tôi không đề cập đến sự khôn ngoan của con người nha, nhưng tôi đề cập đến sự khôn ngoan thiên thượng. Nếu con người chúng ta thật sự khôn ngoan theo sự khôn ngoan thiên thượng, chúng ta sẽ không đi đến một con đường tối tăm dẫn đến sự chết. Trong vấn rằng có một con đường dường như là chính đáng cho lời người, nhưng cuối cùng dẫn đến các nẻo của sự chết. Anh chị em cùng hình dung với tôi, lần gần nhất chúng ta bị lừa là lần nào? Và khi chúng ta nhìn vào chính thực tế của chúng ta mới thật sự thốt lên rằng mình không thật sự khôn ngoan đâu. Ngay cả một người có sự khôn ngoan nhất trên thế giới, khi mà nhìn nhận chính thực tế của mình, đó là ông Isaac Newton, một nhà bác học rất là khôn ngoan trên thế giới. Nhưng mà khi nhìn nhận chính bản thân của mình với Thượng Đế, với quyền năng, với sự tể trị, với sự vô song của Thượng Đế, thì ông nhận thức rằng ông là một người rất là tội lỗi, đầy sự yếu đuối. Và chính Thánh Phaolô cũng đã từng thừa nhận rằng ai là người tưởng mình khôn ngoan theo đời này thì hãy trở nên dại dột để có được sự khôn ngoan của Đức Chúa Trời là Thượng Đế. Cho nên con người chúng ta không khôn ngoan, con người chúng ta cũng không có khả năng tự nhận thức được cái hướng đi nào là đúng đắn đâu. Và nếu như chúng ta nhận thức được thì tất cả chúng ta đã tìm và hướng về nơi Chúa, đứng là đường đi, là chân lý và là sự sống rồi. Chứ chúng ta không đặt niềm tin nơi những cái tôn giáo không mang lại đến giá trị, không mang lại sự hy vọng, không mang lại sự sống cho chúng ta, giống như khoảng 2/3 nhân loại trên thế giới đang hướng đến đâu anh chị em. Và đặc biệt chúng ta cũng không có khả năng tự bảo vệ chính mình. Theo một ý nghĩa thuộc linh, ở đây chúng ta thấy rõ, có phải ma quỷ vẫn đang cướp giết và hủy diệt mỗi con người trên đất này theo từng cách khác nhau không? Sức khỏe, hôn nhân, tài chánh, công việc, các mối quan hệ. Và sự nỗ lực của con người cũng không thể nào có thể thoát khỏi những sự cướp giết mà ma quỷ đang cướp giết cả. Và khi chúng ta nhận thức được chính mình thì chúng ta mới thấy được rằng chỉ có Chúa mới là đấng có thể bảo vệ, gìn giữ và giúp cho chúng ta vượt qua những cái hoàn cảnh mà chúng ta đang phải đối diện ở trên đất này. Hình ảnh của người chăn mô tả về sự bảo vệ, mô tả về sự chăm sóc, mô tả về sự gìn giữ, mô tả về một người đi trước để dẫn dắt một đàn chiên theo sau đến nơi của đồng cỏ xanh tươi, nơi của mé nước bình tĩnh. Anh chị em cùng hình dung với tôi, tất cả một con vật ở trên đất, khi người chăn nó thì người chăn đi sau, con bò, con trâu, con dê, vân vân. Nhưng riêng con chiên đó, thì có một cái điểm rất là đặc biệt là người chăn phải đi trước và chiên theo sau.
Chiên nghe tiếng người chăn và theo sau. Người chăn biết con đường nào là đúng đắn, biết nơi nào dẫn đến đồng cỏ xanh tươi, nơi nào dẫn đến mé nước bình tĩnh, và chiên theo người chăn. Đó là hình ảnh rất là tuyệt đẹp về Chúa Giêsu, đứng là đường đi, là chân lý và là sự sống. Đứng mà Kinh Thánh rằng người chăn chiên nhân lành, vì chiên mình phó sự sống mình. Và cái hình ảnh của Chúa Giêsu là đấng chân chiên nhân lành đang mô tả về chính những gì mà Chúa Giêsu đã làm để ban cho con người chúng ta, ban cho những người đặt niềm tin nơi Ngài: sự tha tội, sự cứu chuộc, sự sống đời đời, sự bảo vệ, sự gìn giữ, sự che chở và dẫn dắt chúng ta đến nơi của đồng cỏ xanh tươi, nơi của mé nước bình tĩnh, nơi của sự phước hạnh, nơi của bình an, nơi của sự đắc thắng. Ở đây chúng ta thấy rằng thay vì chúng ta nỗ lực bởi sức của mình, giống như niềm tin và tín lý của những tôn giáo khác, để chúng ta đạt được một cái điều gì đó nó rất là mơ hồ, nó chỉ là một cái dấu chấm hỏi rất là lớn mà không ai biết được nó như thế nào, nó có xảy ra hay không, thì chúng ta cần phải đặt niềm tin nơi Chúa Giêsu, đấng là chân chiên nhân, đấng chân chiên nhân lành, để chúng ta nhận được những cái giá trị, nhận được những cái phước hạnh lớn lao mà chính Chúa Giêsu đã ban cho chúng ta. Ngài hứa với chúng ta như vậy. Cho nên quay trở lại với hình ảnh của người chăn chiên và con chiên, chúng ta cần nhận thức chính chúng ta với những sự giới hạn và yếu đuối của chính mình. Sau đó chúng ta nhìn thấy được tình yêu, ân điển, sự tốt lành của Chúa là Chúa Giêsu, đứng là đấng chân chiên, để rồi chúng ta chạy đến nương dựa nơi chính Ngài, chạy đến để tìm cầu Ngài, chạy đến để nói với Chúa rằng: Chúa ơi, con là con chiên và Ngài là người chăn, xin chăn dắt cuộc đời của con, để cuộc đời của con là một cuộc đời bình an, phước hạnh, là một cuộc đời có giá trị và ý nghĩa, là một cuộc đời mà trong tay của Chúa thì Ngài là đấng sẽ dẫn dắt con đến nơi của phước hạnh, nơi bình an, nơi mà con được an nghỉ cho linh hồn của con. Một hình ảnh rất là đẹp, đúng không anh chị em? Vỡ ao rằng khi suy nghĩ về hình ảnh của con chiên và người chăn, điều đó không làm cho chúng ta tự ti mặc cảm. Dẫu rằng thế gian, những người xung quanh có thể nhạo báng, có thể cười chê, nhưng với chúng ta là những người hiểu được lẽ thật này, chúng ta vui mừng, chúng ta bình an, chúng ta hãnh diện vì cớ chúng ta biết mình như thế nào và biết Chúa Giêsu là đấng chăn dắt chúng ta là ai. Nguyện xin Chúa ban phước trên cuộc đời của anh chị em. Amen.